Xin chào quý vị và các bạn, xin giới thiệu quý vị và các bạn, đây chính là bộ mini PC hay là Pocket PC mình mới đặt mua và mình mới nhận được ở trên mạng. Đây là một bộ PC nhỏ gọn, kích thước chỉ bằng một chiếc thẻ thành viên bé xíu như này thôi các bạn này. Đó, không biết là cái máy tính bé xíu như vậy thì chúng nó sẽ hoạt động ra sao và làm như nào, thì ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu trong video clip ngày hôm nay. Mời các bạn đến đây để chúng ta cùng khui chai đập hộp và xem những cái chi tiết linh kiện của nó nhé. Đó, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khui chai đập hộp em này nhá. Chính là chiếc mini PC Raspberry Pi 3. Model mình mua là model A cộng này các bạn. Nó có cả model B cộng nữa thì các bạn có thể tham khảo cái trang web Banggood này nhé. Đó, chúng ta sẽ mở ra xem bên trong nó là cái gì nào. Em ở đây các bạn này. Đấy, mỗi một cái miếng này thôi. Để em nói sang một bên trong còn gì không. Bên trong là sớ hướng dẫn các bạn ạ. Sớ hướng dẫn đủ các loại tiếng thôi. Bỏ qua cái phần sớ hướng dẫn này. Đây chính là cái phần cây dùng để bảo vệ cái em Raspberry của chúng ta nhé. Đấy, cây khá là đẹp. Đây là gì? Đây chắc là màn hình rồi. Đấy, sẽ mở xem nào. Đấy, đúng là màn hình các bạn. Mà màn hình mình đặt là màn cảm ứng này, có bút cảm ứng đây này. Đấy, là chúng ta sẽ mở hộp em này để xem nào. Rồi, nhân vật chính của chúng ta đây các bạn nhá. Nó có logo hình quả dâu tây này, và đây chính là con chip xử lý chính này. Con này là con chip lõi tứ, hỗ trợ 64 bit và có xung là 1,4 GB, mình nhớ không nhầm thì là như vậy. Đó, cái chân này là chân dùng để kết nối với màn hình cảm ứng phía trên này. Có một cổng USB này. Cái model B cộng ấy thì nó sẽ có nhiều cổng USB hơn và một cái cổng LAN. Đây, model của mình nó rút gọn hơn, nó chỉ có một cổng USB thôi. Đây là tai nghe này, các tai nghe 3.5 này, và đây là cái cổng HDMI để chúng ta xuất ra màn hình lớn này. Còn đây là chân sạc là micro USB này. Cái này thì mình cũng chưa biết đó là cái gì, chắc là dùng để đã kết nối màn hình nữa hay sao ấy. Còn phía dưới này chúng ta có một cái đầu đập thẻ. Bởi vì cái này không sử dụng ổ cứng nên sẽ sử dụng đầu đập thẻ để cài đặt hệ điều hành các bạn này. Đấy, chúng ta sẽ cài đặt hệ điều hành lên một cái thẻ bằng cái phần mềm của bên Raspberry người ta cung cấp ấy. Sau đó là cắm vào đây cái là sẽ chạy luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lắp ráp em này trên cái bộ cây này để xem và ghép với cái màn hình này của mình để xem nó hoạt động như nào nhá. Vậy là đã lắp xong, các bạn nhìn thấy khá là đẹp đúng không? Tuy nhiên thì mình đặt cái size cái cây này là nghĩa là của con model B, mình đặt model A nên là nó hơi bị thụt và hơi xấu một tí, nhưng mà nhìn ở phía ngoài vẫn ngon. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái thẻ nhớ này và vào trang web của Raspberry để download cái hệ điều hành và dùng cái phần mềm Win32 để cài nó lên đây. Rồi chúng ta sẽ chạy thử xem nhá. Rồi sau khi cài đặt hệ điều hành xong thì chúng ta sẽ tiến hành lắp thẻ nhớ vào đây và cấp nguồn cho con này xem nó chạy như nào. Đấy, lắp thẻ nhớ vào đây các bạn này. Tiến hành cấp nguồn cho em nó. Cái này chúng ta sẽ sử dụng nguồn sạc 5V 2A các bạn nhé. Các bạn có thể dùng sạc của thẻ nhớ hoặc là sạc của điện thoại hoặc là USB từ máy tính cũng được. Và cái lúc đầu tiên như này thì nó sẽ không nhận cái màn hình của chúng ta, màn hình cảm ứng ở đâu, mà mình phải cài driver cho nó thì nó mới nhận. Còn nó chỉ nhận qua cái đường HDMI thôi, nó không hỗ trợ hai cái cùng một lúc. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cài driver cho cái màn hình này để các bạn có thể sử dụng được cái màn hình cảm ứng này nhá. Rồi, đã lên rồi các bạn này. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng một cái code. Cái code này mình sẽ để trong cái phần link ở mô tả các bạn nhé. Các bạn có thể tải nó về. Đây, cái code này. Đấy. Chúng ta sẽ phải dùng cái code này để cài driver cho cái màn hình
Đấy, các bạn mở cái CMD này lên, các bạn paste cái code đấy vào. Đấy, đã lên rồi nhá. Các bạn nhìn chưa? Đấy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái bút cảm ứng trên nó. Rồi giờ chúng ta sẽ bóc cái cảm ứng ấy ra. Ý, cấp nguồn. Đấy, đã lên rồi. Chúng ta sẽ sử dụng cái bút cảm ứng này xem nào. Đấy, có việc cảm ứng nó không chuẩn lắm các bạn ạ. Hay là trong quá trình vận chuyển nó bị lỗi cái gì rồi. Đó, tuy nhiên thôi mình sẽ sử dụng cái chuột của mình vậy cho nhanh. Ở đây chúng ta có tất cả những cái ứng dụng cơ bản này, dạy học này, Office này, Word, Excel đầy đủ này, Internet này, cả graphic này, và cả game nữa, có cả minicard này. Rồi chúng ta sẽ thử vào mạng nhá. Đấy. YouTube này. Vì cái này RAM của nó có 512 MB thôi, nhưng mà nó chứa mấy cái tag của Google Chrome này nó cũng hơi bị lặng một chút. Cái màn hình nó hơi bé nên mình cứ phải di cho nó chuẩn một tí, không có lệch xích. Đây là kênh của mình các bạn nhé. Đấy, nói chung là khá là ok cho một cái máy tính bé chỉ bằng đúng một cái thẻ thành viên như này này. Các bạn có thể nhìn ra, mình dùng cái thẻ thành viên che vừa kín luôn. Cái này thì cái ứng dụng chính của nó sử dụng để các bạn nào các bạn đã biết lập trình, các bạn viết ra những cái ứng dụng mà nó có thể chạy tự động, điều khiển robot hay là điều khiển dây chuyền tự động, hoặc là có thể sử dụng để làm máy chính, làm máy in server gì đó thì rất là ok. Còn với những người dùng bình thường thì mình nghĩ là nó sẽ phù hợp để các bạn có thể kết nối cái tivi qua cái cổng HDMI này để biến cái tivi thành một cái smart tivi ấy. Nói chung là với cái giá thành tầm khoảng gần 1 triệu mà mình mua ở cái trang Banggood ấy, các bạn có thể xem lại ở cái link mô tả phía dưới ấy để các bạn có thể tham khảo và mua. Nó khá là hữu ích và phù hợp với anh em nào mà thích vọc vạch và biết lập trình thì cái này nó sẽ có rất là nhiều tác dụng. Rồi, xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video clip sau. Xin chào và hẹn gặp lại.